Fitdy, ứng dụng học nấu ăn được ưa chuộng nhất Việt Nam. Nhiều gợi ý công thức nấu ăn nhất, hướng dẫn chi tiết nhất, dễ dàng chia sẻ nhất. Tôi là Nguyễn Văn Minh, là đầu bếp hiện đang làm ở nhà hàng Fujimo ở thành phố Vinh. Và món hôm nay tôi giới thiệu và hướng dẫn cho các bạn làm đó cũng là cái món tên của nó là thịt bò bít tết Fuji. Thì thành phần của nó là gồm có một miếng bò bít tết Fuji 200 đến 220 g. Gia vị kèm theo thì nó gồm có dầu ăn, tỏi, bơ, muối, xì dầu, rượu nấu sake và một chút hạt tiêu. Bây giờ chúng ta bắt tay vào làm nhé. Cái miếng thịt bò này thì ta cho vào cái chậu nước vòi lạnh. Đợi cái thời gian, nếu như là mùa hè thì chỉ chừng khoảng 3 phút, nhưng nếu mùa đông thì có thể lên đến 5 phút đồng hồ. Sau đó thì ta lấy ra thì ta thấm lại để cho cái nước nó khô hết, miếng thịt bò nó không còn bị dính nước nữa. Cái nhiệt độ mà nấu lúc này thì nó vào chừng khoảng độ 150-160 độ của cái chảo, khoảng chừng 25 ml dầu ăn vào cho một miếng thịt bò này. Mình rắc một chút xíu muối xuống cái chảo. Với thời gian chừng khoảng 2 phút 30 giây. Để tạo ra cái mùi vị mà nó thơm ngon đặc trưng cho cái miếng thịt bò này thì ta nên dùng cái rượu mạnh khoảng chừng 38-40 độ. Ta đốt nó lên. Sau khi mình lật cái mặt bên kia lên thì mình đun tiếp khoảng thời gian chừng 2 phút nữa. Mình nhìn ở bên trong thì cái miếng thịt bò là nó còn hơi màu lòng đào như này là rất là vừa. Ta cho cái tỏi vào trong máy này. Nên nhớ là mình dùng cái dầu Simply hoặc là dùng dầu hướng dương. Trước tiên là ta cho cái lượng bơ vào. Sau đó thì ta cho đến cái tỏi. Tỏi vừa chín vàng thơm, xì dầu. Sau đó là đến rượu sake. Thì ta sẽ được một cái sốt có màu sắc như thế này. Thế thì ta cho sốt nó ra một cái bát. Thế sau đó thì ta cho thêm một cái lượng bơ chừng khoảng độ 15 g. Tiếp đó ta đổ cái miếng thịt bò đã cắt sẵn ra rồi. Đảo thật nhanh chừng khoảng độ 15 giây. Đun chừng khoảng độ 5 đến 10 giây nữa. Sau đó thì ta cho ra đĩa mà đã được đề co sẵn với cái súp lơ xanh, súp lơ trắng. Ta có thể trần hoặc là ta có thể xào. Sau đó thì ta rắc một chút tiêu. Và như vậy là chúng ta vừa chế biến xong cái món thịt bò bít tết Fuji. Hy vọng là cái dịp mà Tết Nguyên đán năm 2019 này thì sẽ có nhiều cái gợi ý cho các bạn trong việc chế biến cái đồ ăn trong gia đình mình bằng cái món thịt bò bít tết Fuji. Xin cảm ơn và chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại. Fitdy, ứng dụng học nấu ăn được ưa chuộng nhất Việt Nam. Nhiều gợi ý công thức nấu ăn nhất, hướng dẫn chi tiết nhất, dễ dàng chia sẻ nhất.